trạng của Jin thế nào đây nhỉ? Ui, pháo hoa đẹp thế. Jin này, pháo hoa đâu con? Pháo hoa đẹp thế. Ngoài hết cả lưng. Thở hết lưng à? Kệ mà. Đấy. Xe ở đây tắc đường nên xem mà nó pháo hoa luôn à? Ngoài cổ quá. Đây. Này ngồi ghế ngồi đây này. Sao ngồi xem được? Vẫn ngồi xem được. Nó vẫn nhìn lên mà lại chả biết thế nào. Đầu bố che hết đầu con. Ui, con nhìn kìa. Quay đằng trước à? Có. Quay đằng trước thì lấy mặt một tí thôi. Hết rồi. À vẫn còn người ta được. Ôi, con nhìn kìa. Bay rất cao. Bay rất là cao.